Xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi chương trình thời sự quốc tế trên kênh Tin Tứ Giải trí. Ngay sau đây là những thông tin đáng chú ý nhất vừa được chúng tôi cập nhật. Ngày 15 tháng 8, Văn phòng Kiểm soát Tài sản nước ngoài OFAC thuộc Bộ Tài chính Hoa Kỳ đã công bố gói trừng phạt mới nhằm vào một số cá nhân và doanh nghiệp Nga. Điều đáng chú ý là động thái này diễn ra chỉ một ngày trước khi diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Anchorage, bang Alaska. Theo thông báo, 3 công dân Nga gồm Pavel Karavasky, Alexander Mirasedi và Sem Mendelip bị cáo buộc có liên quan đến sàn giao dịch tiền điện tử Garantech. Washington cho rằng nền tảng này đã được sử dụng để né tránh lệnh trừng phạt. Cùng lúc đó, các công ty INDFI, Green Sinh viên và Vector đăng ký tại Biscuit cũng bị đưa vào danh sách trừng phạt. Lý do có mối liên hệ trực tiếp tới doanh nhân SEG Madev và tập đoàn A7. Những biện pháp này đồng nghĩa tất cả các đối tượng sẽ bị loại bỏ hoàn toàn khỏi hệ thống tài chính Hoa Kỳ. Giới phân tích nhận định, đây là bước đi tạo sức ép mạnh mẽ lên Nga trước vòng đàm phán. Và cũng là lời cảnh báo rằng nếu đối thoại thất bại, các lệnh trừng phạt sẽ còn khắt khe hơn. Hiện tại, Moscow chưa đưa ra phản ứng chính thức. Cùng ngày, tờ The Times dẫn một nguồn tin cho biết Mỹ và Nga đang xem xét một mô hình thỏa thuận mới. Theo đó, Nga sẽ tiếp tục kiểm soát thực tế các khu vực đã chiếm ở Ukraine. Nhưng trên danh nghĩa, những vùng này vẫn thuộc chủ quyền Kiev. Mô hình này được so sánh với cách Israel quản lý bờ Tây, thống đốc do Moscow bổ nhiệm và nền kinh tế khu vực gắn liền với Nga. Tuy nhiên, Phó thư ký báo chí Nhà Trắng Anna Kelly đã bác bỏ thông tin, gọi đây là tin giả hoàn toàn, đồng thời chỉ trích The Times vì sử dụng nguồn tin thiếu độ tin cậy. Cuộc gặp Trump, Putin dự kiến diễn ra ngày 15 tháng tại Alaska. Việc Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky không được mời tham dự đang gây lo ngại rằng Washington và Moscow có thể đạt được một thỏa thuận bất lợi cho Kiev. Trên chiến trường, phóng viên Alex Zivov của kênh Sebastopol số 1 cho biết quân đội Nga vẫn duy trì các mũi tấn công tại Donbass. Ông dự đoán Cộng hòa Nhân dân Donetsk sẽ sớm nằm dưới quyền kiểm soát hoàn toàn của Nga, khiến đàm phán ngừng bắn mất đi ý nghĩa. Nga hiện áp dụng chiến thuật đánh vòng, cắt đứt hậu cần, thay vì tấn công trực diện vào những công sự kiên cố mà Ukraine đã xây dựng từ năm 2014. Các thành phố như Avdiivka hay Bakhmut từng khiến Nga mất hơn một năm mới kiểm soát được. Điều đó cho thấy mức độ vững chắc của hệ thống phòng thủ nhiều tầng, hào chống tăng, hàng rào thép gai và cả hầm ngầm kiên cố. Nếu thành công trong việc cắt tiếp tế, Nga có thể tiến sâu hơn và giảm đáng kể thương vong. Về mặt kinh tế, Tổng thống Trump đã cảnh báo sẽ áp thuế quan đối với Ấn Độ và các quốc gia tiếp tục mua dầu từ Nga, nhằm gia tăng sức ép buộc Moscow chấm dứt chiến sự. Tuy nhiên, số liệu cho thấy trao đổi thương mại giữa Mỹ và Nga vẫn tồn tại ở nhiều lĩnh vực. Theo Cục Phân tích Kinh tế Mỹ, BEA, kể từ khi xung đột nổ ra, thương mại song phương giảm khoảng 90%. Nhưng năm 2024, Mỹ vẫn nhập khẩu khoảng 3 tỷ USD hàng hóa từ Nga. Riêng nửa đầu năm 2025, Mỹ mua 927 triệu USD phân bón, 594 triệu USD palladium và 755 triệu USD uranium, plutonium. Liên minh châu Âu, EU, đồng minh chính của Mỹ trong các lệnh trừng phạt, cũng giảm nhập khẩu từ Nga tới 86% so với đầu năm 2022. Dù vậy, nhiều nước EU như Hungary, Pháp, Slovakia, Bỉ và Tây Ban Nha vẫn tiếp tục mua dầu thô hoặc khí đốt tự nhiên hóa lỏng từ Nga. Ngoài ra, sắt thép, phân bón và niken vẫn nằm trong danh mục nhập khẩu của khối này. Không chỉ dừng ở thương mại hàng hóa, một số tập đoàn lớn của phương Tây vẫn chưa rời khỏi Nga. Dữ liệu từ một cơ sở nghiên cứu tại Kiev cho thấy khoảng 100 công ty Mỹ cùng hàng chục doanh nghiệp châu Âu vẫn duy trì hoạt động từ lĩnh vực tiêu dùng, bán lẻ tới công nghệ phần mềm. Ngày 13 tháng, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Scott Bennett cho biết Washington sẵn sàng áp thêm thuế quan thứ cấp với Ấn Độ, tùy thuộc vào kết quả hội nghị Alaska. Ông cảnh báo rằng nếu không đạt được thỏa thuận hòa bình, Mỹ sẽ mở rộng và siết chặt các biện pháp trừng phạt. Các chuyên gia của JP Morgan dự báo việc cắt nguồn cung dầu từ Nga có thể đẩy giá Brent vượt mốc 80 đô la Mỹ một thùng. Nga cũng có thể đáp trả bằng cách đóng đường ống CPC từ Kazakhstan.
Tuyến vận chuyển có công suất tối đa 1,7 triệu thùng dầu ngày. Động thái này có thể gây ra khủng hoảng cung cầu toàn cầu. Tất cả những diễn biến trên cho thấy bàn cờ chính trị, kinh tế giữa các cường quốc đang ở giai đoạn căng thẳng nhất kể từ khi xung đột Ukraine bắt đầu. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật khi có thông tin mới.